và Quốc Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Vừa lùn vừa xấu vừa mập. Chị chốt lại một chữ là ghét. Hai đứa gặp nhau xem như chó với mèo vậy đó. Em thấy chữ nhiều quá, lâu dần cũng có tình cảm. Xin mời quý vị hãy cho một tràng pháo tay để chúng ta gặp gỡ cặp vợ chồng đầu tiên. Rồi, xin chào hai em. Chào anh Quốc Thuận, chào chị Hồng Vân. Em xin tự giới thiệu, em tên là Ngô Tấn Đại, em đến từ Quảng Ngãi ạ. Còn em? Dạ, em tên là Phan Thị Hà Trâm, em đến từ Hà Tĩnh ạ. Trâm nay nhiêu tuổi? Dạ, em 26 tuổi ạ. Tụi em giờ ở đâu? Dạ, tụi em đang công tác và làm việc tại Phan Rang, Ninh Thuận ạ. Rồi là từ Phan Rang, Ninh Thuận vô đây. Dạ. Đáp máy bay vô đây. Dạ, đi xe đò ạ. Trước tiên là xin thay mặt cho những người thực hiện chương trình Vợ chồng son, xin cảm ơn hai vợ chồng bạn đã đến đây tham dự chương trình Vợ chồng son. Rất cảm ơn. Đại và Trâm là hai người gặp nhau ở đâu và cơ duyên nào khiến cho hai bạn gặp nhau và nảy sinh tình yêu? Dạ, thì vợ chồng em là làm cùng một công ty ở Đông Nai ạ. Em thì làm trước chồng em, sau đó chồng em vào là làm nhân viên thực tập. Thì trong cái đám nhân viên thực tập đó là ai cũng gọi em là chị cả. Tại vì là chồng em sinh năm 92 thôi, thua em 1 tuổi. Thì em cũng xưng với mọi người là chị, chỉ có riêng chồng em á là không có xưng chị với em. Thì em cũng thấy cái thằng đó nó vừa lùn vừa xấu vừa mập mà lại còn nói ngang ngược với mình nữa, thì cũng ghét thôi chứ cũng chưa có ấn tượng gì đặc biệt. Không ấn tượng mà ấn tượng đầu tiên là hơi ghét đúng không? Ghét đúng không? Bây giờ Đại kể tiếp đi. Lần đầu tiên em gặp vợ em thì em có rung động cái buổi đầu tiên mà gặp mặt cô gái này? Dạ, ấn tượng đầu tiên với vợ em thì em chỉ chốt lại một chữ là ghét. Sao hai người cùng ghét nhau vậy? Dạ, tại do là cái tính chất công việc thành ra là không có hợp tính nhau. Thì em là làm ngoài thị trường, còn vợ em là làm văn phòng. Đôi khi ở văn phòng thì cần thế này thế kia, hơi rập khuôn một chút. Nhưng thị trường thì mình cần linh động, thì dẫn đến là hơi bất đồng về quan điểm. Dẫn là hai đứa gặp nhau xem như chó với mèo vậy đó, là rất là ghét nhau. Nhưng mà ghét nhau thì tại sao cuối cùng lại thương nhau? Dạ, đó là chuyện tình chó và mèo, cho phép vợ em kể đi. Chó và mèo. Dạ, nói chung thì lúc ở Đồng Nai thì hai đứa không ưa gì nhau rồi. Nhưng mà công ty em là có một chi nhánh ở Ninh Thuận thì chuyển em ra ngoài đó. Lúc thì được khoảng 2 tháng thì chồng em cũng làm từ Bình Thuận, cũng chuyển ra Ninh Thuận. Mà ở Ninh Thuận thì chỉ có 3 anh em, đó là anh sếp em với chồng em. Thì anh sếp thì có gia đình hết rồi nên là cũng chẳng có ai để chơi cả, không có bạn bè người thân gì hết. Thì có một bạn đồng nghiệp ở đấy thì lâu lâu cũng đi hẹn hò cà phê cho vui thôi, chứ chẳng ưa gì nhau hết. Mà cứ hễ mà ai mà nói đồng đến hai đứa là hai đứa cứ nói móc nói xỉa nói nhau ghê gớm lắm. Mà chồng em con trai mà nói điếu ghê gớm lắm em. Lúc đầu mới gặp là em chẳng thích cái gì hết. Rồi sau cũng được một thời gian cũng hay đi chơi với nhau, đi chửi nhau. Em thấy chửi nhiều quá thì lâu dần cũng có tình cảm, rồi dần đến là thích nhau. Nghe hiểu không? Chửi nhau rồi một thời gian đó, hiểu. Người ta là nói về nhau tốt thì cũng có tình cảm, đây chửi nhau không có tình cảm. Chửi là từ quen là thương nhau đúng không? Có nghĩa là em cũng có cái cảm giác giống như vợ em không? Mình cua răng với nhau lâu quá rồi cái tự nhiên thành ra là nếu mà bữa nào mà không gặp để mà chửi lộn mà thấy nhớ thương đúng không? Dạ không. cái bắt đầu từ lúc mà được lọt vào mắt xanh của em á là... Trời ơi, lọt vào mắt xanh của em á. Gia đình cho chảnh ghê à. Là ngày bố chồng ông bố vợ á là ông mới đi đám cưới trong Nam, ông ghé đó ông chơi. Thì vợ với nhờ là cho ông vào ở chung với em một vài ngày. Thì trong những ngày ông ở chung rồi khi bố ra thì cũng đưa ông đi chơi tham quan các cái điểm du lịch ở Ninh Thuận. Thì trong quá trình đi thì mình thấy cái phong cách của vợ là phù hợp với cái đối tượng mà mình đang tìm kiếm, cho nên là mình có cảm tình từ đó ạ. Nói chung là phải cảm ơn ông bố vợ. Tức là nhìn cái cách mà vợ đối xử với bố, tự nhiên em cảm thấy đúng cái người mà em chọn lựa đúng không? Phải có lý do chứ. Đâu phải tự nhiên mà gây lộn mà yêu nhau được ta. Tụi em quen nhau bao lâu thì cưới? Chưa tới 2 tháng. Trời, chưa tới 2 tháng hả ta? Sao nhanh dữ vậy? Dạ, cưới sớm là do em hết, là tại do là em thấy cô nàng này thì cũng ok. Tụi em lấy nhau lâu chưa? Dạ được năm 3 tháng rồi. Có em bé chưa? Dạ chưa ạ. Chưa. Để em nói về vấn đề em bé. Rồi tiếp.
Nói chung là cũng không phải là mê tín, nhưng mà em cũng xem rất là nhiều chương trình vợ chồng son trước rồi, thì em được nghe là anh Quốc Thuận giống như là một ông lời nguyền, gọi là lời nguyền vậy đó. Dạ, là như một lời nguyền vậy, là hễ là cứ anh chúc cho cặp đôi nào là cặp đôi đó sẽ sớm có em bé và có em bé ngay á, nên là tụi em cũng mong anh Quốc Thuận có thể chúc cho vợ chồng em được như vậy. Trời ơi, chết ơi, chết ơi Thuận ơi. Chết rồi. Ê, có khi nào mà ở châu Âu người ta thỉnh luôn mà chúc ra cái chồng con ông trời. Ông Phúc. Rồi, chút nữa anh sẽ chúc nghe. Rồi bây giờ trước khi anh chúc thì anh muốn nghe cái lời tâm sự của các em. Sau khi cưới nhau về thì vợ em, cô ấy có tật xấu gì không? Về tật xấu mà nặng thì cũng chưa gọi là nặng quá, chỉ có một số cái mà gọi là cũng chưa vừa lòng mình thôi. Nói chung không có nặng quá mà nặng nề thôi đúng không? Dạ. Tại vì sống chung với nhau thì mới thấy ra vấn đề là vợ chồng em còn chưa ổn định được công việc nhà. Là vợ em rất hay xô bì cái vụ công việc nhà. Thì đôi khi em đi làm về á, mình mệt, mình nằm đó mình bấm điện thoại chờ cơm ăn mà mình không xuống phụ bà nấu là chắc chắn là bà cứ cầu nhàu cử nhử, giống như bắt mình phải làm vậy đó. Thì em cảm thấy không thích cái chỗ đó cho lắm. Cầu nhau. Dạ. Rồi thứ hai nữa là đôi khi cái cách nói chuyện vợ em á là chưa có hay. Thí dụ đi. Ví dụ như không có nói như em mà nói không có để cho người khác có cảm tình. Sao nãy giờ anh nghe nói chuyện đâu có gì đâu mà anh thấy không hay. Dạ, tại vì ở đây là em đang nói là vấn đề ví dụ như trong công việc của hai vợ chồng cùng công ty thì nó có xảy ra một số vấn đề gì đó, thì đôi khi cái cách giải quyết em nói chuyện thì người ta nghe đôi khi là cái sai của mình nhưng lại mắc lòng người ta, nhưng vợ em đôi khi cái sai của người ta nhưng nói người ta lại không chịu, thì đó là cái cách mình trình bày diễn đạt á. Tại là do thế này này anh khéo đúng không? Dạ, anh ấy nói em vậy là do thế này này, tại vì á, em là công việc thị trường, mà công việc thị trường là thường tiếp xúc với khách hàng, mà khách hàng cứ mỗi lần gọi điện đến là phàn nàn thế này thế kia, mà trong khi là em thấy cái việc phàn nàn đó là chồng em đúng, cho nên là em mới cãi tay đối lại với khách hàng, thì khách hàng sẽ dẫn đến là khách hàng sẽ không ưa gì chồng em mà không lấy hàng của công ty bên em á, chồng em sẽ mất đi sản lượng. Mà em lấy kiểm soát được nổi nóng, tức là do vì em thương chồng em cho nên là em mới cãi với họ. Vậy mà chồng em cứ mỗi lần như vậy là về là lá em là nói em không khéo thế này thế kia, không giúp được anh ấy thôi còn phá anh nữa. Rồi vậy thì cái tật xấu của ông xã em là gì? Ôi cha, lấy về rồi em mới biết là quá trời nhiều. Ôi, quá trời nhiều. Chồng em là vừa giá trưởng vừa khó tính. Ví dụ như là khi mà em ra khỏi nhà là không bao giờ cho em mặc một cái gì mà hở hang này, rồi là mặc váy cũng phải đến mắt cá chứ quá đầu gối là cũng không cho. Đi biển là không bao giờ mặc bikini, bỏ cái bikini ra khỏi cái suy nghĩ đấy cái. Nghĩa là đi tắm biển phải mặc đồ bộ. Đó. Đúng, dạ đúng. Nhưng mà nó đúng luôn kìa. đúng rồi. Nhưng mà áo là áo phải dày nữa cơ. Đồ bộ mà áo mỏng cũng không cho nữa. Trời ơi. Như vậy là mặc đồ người nhái chứ không được mà. Rồi đi ăn tiệc là cũng phải kính cổng cao tường đúng không? Dạ. Ui, đi ăn tiệc thì chồng em cứ bắt em phải mặc bộ đồ áo vest này, rồi là nếu mà mặc váy là cũng phải mặc váy kiểu bó sát người, rồi là kiểu đến nỗi mà em đi ra đường mà mấy người hàng xóm kêu là như kiểu mẹ của cô dâu vậy đó. Trời ơi, phụ huynh của cô dâu. Em buồn gì đâu, con gái ra đường thì cũng mong là đẹp mặt thì cũng đẹp cho chồng chứ đẹp cho ai mà không cho. Rồi chồng em có bắt em bịt mặt không? Bịt mặt thì không. Lúc yêu thì sao? Lúc yêu chẳng thể nói gì hết, tại vì yêu cũng được có 2 tháng thôi, nên là mỗi lần đi cà phê hay hẹn hò thì em thích mặc thế nào là mặc. Ôi, trước khi mà lấy chồng là đồ em rất là xì tin trẻ con, rồi là cũng mặc váy xòe này kia. Còn từ khi lấy chồng về chồng chả cho mặc một cái gì liên quan đến váy vóc như vậy hết. Ủa vậy thì ở nhà thì sao? Phải ăn mặc phải kính cổng cao tường giống vậy không? Dạ không, ở nhà thì thoải mái. Tưởng đâu bắt mặc đồ bộ rồi chùm mặt nữa. Rồi đi ngủ có được mặc đầm ngủ không? Chồng em không thích em mặc đầm tí nào hết. Nói là mặc đồ bộ cũng được, chứ còn cứ mặc đến đầm vậy là nói dẹp mấy cái bộ đó đi. Bữa nào xấu? Em vừa lòng không đi, em đi ngủ em mặc đồ vest. Cho ông vừa lòng. Đó. Áo cổ lọ cũng được em. Áo cổ lọ. Áo cổ lọ. Rồi mặc đồ áo len nó cổ lọ đó. Rồi còn tính xấu gì nữa không? Chồng em cũng có tính sĩ diện cao nữa. Ví dụ trước khi lên nó có nói thôi em nói xấu ấy, anh ít thôi, đừng có nói nhiều. Rồi là ví dụ như đi ra đường mà em có lỡ tay đánh yếu hay là nhẹ nhàng một xíu nha, về nhà ông Lang ấy,
ông kêu thế này đấy, em về nhà thì em thế nào cũng được, ra đường gì mà em đồng tay đồng chân, em giữ thể diện gì cho anh hết. Nhưng mà khi ra đường chơi với bạn bè thì em thấy chồng em vui vui nên em cứ đánh một cái như vậy. Mà có một lần em đánh ngay đến đâu á, về ông la qua trời dần rồi mấy ngày luôn. Trời ơi. Nhiêu mà. Rồi bây giờ mong muốn thay đổi gì nè? Em mong muốn em xã em thay đổi điều gì? Chồng em còn có một cái tật đó là hút thuốc rất là nhiều nữa. Mà đến mức mà em phải nói với anh ấy là anh thề đi. Anh ấy cũng nói rồi nhá, nhưng mà anh không bỏ được. Thì em cũng mong là chồng em có thể bỏ được cái... Bây giờ xin cắt ngang cái. Hồi nãy em nói là các em mong muốn đến đây là cũng vì là nhờ anh Trúc em sẽ có được em bé đúng không? Vậy thì bây giờ trước khi anh Trúc thì bây giờ chồng em Trúc nữa cũng phải hứa. Tại vì bây giờ á, tôi có Trúc 1000 câu Trúc đi nữa cũng khó lắm. Tức là phải bớt thuốc, cái thuốc đó là một cái nguyên nhân mà chậm có em bé đó. Đúng vậy. Đó, nó nghe là thôi bây giờ chồng á, bớt hút thuốc đi để mà có em bé. Đó là cái mà vợ mong muốn ha. Rồi bớt gia trưởng lại một chút xíu. Cái thời buổi này á, mà chồng gia trưởng là nó cũng bị lỗi thời rồi. Phải sẻ chia, phải luôn luôn trong đầu mình phải có một cái bình đẳng với vợ. Thì bỏ được cái tính gia trưởng thì mình sẽ thấy là những cái việc làm của vợ mình nó rất là bình thường. Thì mình sẽ cảm thấy mình nhẹ đầu á. Tại vì em biết không, thực ra chị nói nhỏ thôi, những người mà có tính gia trưởng là dễ bị suy diễn. Nếu mà không nói ra được thì bực bội rồi, hút thuốc. Thì tất cả những cái điều đó nó đều làm em bị ức chế về đầu óc. Cho nên em không thoải mái trong tất cả mọi chuyện. Thì cái vấn đề mà em muốn có con á, là em phải xả hết. Em phải vui vẻ thì mới dễ. Cái đó là chị nói thiệt. Nó đi về tính cách á. Cho nên xả đi em. Lúc còn chưa muộn. Lớn tuổi hơn xíu nữa là xả cũng khó nữa. Đó, thì giờ chị chỉ muốn vậy thôi. Còn bây giờ anh Bin anh Trúc nè. Nhưng đây thì tôi cũng muốn nói luôn, không riêng gì với cặp vợ chồng của bạn, mà các cặp vợ chồng nếu mà sắp tới mà có đến đây tham gia chương trình mà muốn nhờ ông mụ thuận tôi là Trúc có con á, thì trước tiên tôi có một yêu cầu là anh chồng đó anh hứa anh phải bỏ thuốc lá thì tôi mới chúc, thấy không? Thì giờ thôi nhân đây anh muốn em có một lời hứa với vợ em. Thì anh cũng hứa với em là anh sẽ cố gắng giảm hút thuốc và sẽ bỏ. Sao lại giảm? Bỏ chắc chắn phải bỏ luôn. Bò luôn đi. Chứ sao lại giảm được? Thôi nhân đây thì anh cũng xin chúc cho hai vợ chồng em sau chương trình này về các em sẽ có một tin vui, sẽ có một em bé khỏe mạnh kháu khỉnh ra đời. Chúc hai vợ chồng luôn luôn vui tươi và hạnh phúc nhé. Em cũng không có thích trai mắt đục mí, thường hay đào hoa. Sử dụng chiêu thức là tiếp cận liên tiếp thôi. Anh cũng nhát. Mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng thứ hai. Rồi, xin chào hai bạn. Xin chào cô chú. Trời ơi. Bây giờ mình cùng nói tuổi với ra này nha. Đến một hai ba cùng nói tuổi, chưa biết ai lớn tuổi ngày nè. Cùng nhau nói tuổi nha. Mạnh này nè. Rồi nè, nói 1, 2, 3. 30. 30. Trời ơi. Tuổi ông bằng, tuổi ông kêu bằng chú. Chứng tỏ tôi già lắm à. Thôi, anh chị đi, cho nó trẻ, được không? Rồi, mời hai bạn giới thiệu cho mình. Chào anh chị, em tên là Duy Tùng, năm nay em 30 tuổi. Công việc hiện tại của em là buôn bán. Rồi, mời em. Em xin chào chị Hồng Vân, anh Quốc Thuận. Em tên là Thu Thủy, năm nay em 30 tuổi. Hiện tại em đang công tác là nhân viên ngân hàng. Thủy và Tùng, hai bạn lần đầu tiên gặp nhau là như thế nào? Lần đầu tiên tụi em gặp nhau là ở trên mạng. Nói chung là gọi là tình yêu online á. Tại do là bữa đó là em cũng tham gia cái mạng xã hội á, thì tình cờ thì em vô cái mạng đó em coi thì em thấy có một anh viết bài á, mà cái bài viết thấy có vẻ buồn buồn, tức là như anh mới chia tay hay sao á. Đó, em vô em comment, tại vì tính nhiều chuyện mà vô ai mà tâm sự cái gì thích vô nói lắm. Đó là vô động viên này kia, là anh trả lời lại rồi anh xin nick chat được khoảng 4 ngày đó. Thì bắt đầu là anh ấy bảo là thôi ở chat hoài, nói chuyện hoài thấy cũng hợp, là muốn gặp mặt thì em cũng đồng ý gặp luôn. Thì cái ấn tượng gặp nhau ngoài đời như thế nào? Hẹn nhau là đi đến siêu thị luôn. Ủa mà tại sao không hẹn nhau chỗ khác mà hẹn nhau siêu thị? Tại anh ấy bảo là anh cũng không biết đi đâu hết á, thôi đi vô siêu thị đi, uống nước cho dễ. Lần đầu tiên mà tôi nghe hẹn hò đầu tiên là ở siêu thị á. Dạ. Xong rồi thì lần đầu tiên em gặp anh á, thì nhìn mái tóc hai mái á, thì thần tượng của em là đan trường nên cũng khoái hai mái. Ủa mà sao giờ mái đâu hết trơn rồi vậy? Mái giờ cắt hết rồi. Giờ hỏi chồng nè, lúc đó em gặp vợ em á, cái cảm xúc em sao? Dạ, lần đầu tiên gặp thì em cảm thấy là vợ em là người rất là mảnh khảnh.
Xinh không? Dạ xinh xắn, mái tóc thì dài. Nói chung là so với cái avatar đó thì vợ em có ăn ảnh không? Em có thấy yêu liền không, cái xét đánh không? Yêu qua cái nhìn đầu tiên luôn. Tức là Đúng có mê không? luôn không á? Đúng không? Có luôn. mê liền. Tức là em nhìn cái là em rụng rời liền đúng không? Cái cảm thấy giống như là cái gì rần chạy qua cái là xác định luôn là thích cô này đúng không? Còn em nhìn chồng em á, em có bị rụng rời không? Dạ không, tại lúc đó thì thấy anh ấy không có được cao cho lắm. Mắt thì mắt 1 mí. Em cũng không có thích trai mắt 1 mí cho lắm. Tại vì là mắt 1 mí con trai thường hay đào hoa, nên em không có thích. Em đang nói chuyện, em đang nhìn tôi, em cũng biết tôi đang 1 mí mà. Chị ho, chị ho. Tôi đâu có đào hoa đâu. Thì đó, nhưng mà sau bữa gặp á thì anh ấy cũng hay nhắn tin, điện thoại liên tục á, nhắn tin liên tục. Mê đúng không? Chung là tấn công liên tục. Sau khoảng 1 tuần á, hỏi em là thôi làm bạn gái anh luôn đi. Đó. Thì em mới nói là em thôi bây giờ mới gặp mà gặp qua mạng nữa cũng sợ, chưa biết người như thế nào hết á. Thì em mới nói vậy thôi bây giờ em với anh quen nhau 1 tháng thôi. Quen thử đó đúng không? Quen thử 1 tháng thôi. Nếu 1 tháng này mà hợp nhau á thì đi tiếp. Rồi sau trong 1 tháng nó như thế nào Tùng? Dạ nói chung là sử dụng chiêu thức là tiếp cận liên tiếp thôi. Là tần số tần số cao. Rồi ảnh làm gì mà để em chấp nhận? Thời gian đó thì em có đi làm xa đó, thì anh cũng không có quản xa xôi á, từ chạy nhà bè mà lên đón em đi xong rồi lại đưa em ra sân bay. Rồi trong lúc đi có nắm tay rồi Cũng có. ôm ấp đồ không? Không. Trong tháng đó có hôn nhau không? Chưa. Mà bạn này có vẻ nhát quá ha. Dạ. Nói chung là cái tình yêu của em dành cho bạn này gần như nó là tuyệt đối á, cho nên là chắc đụng cũng ngại. Rồi nói nhiều thì cũng sợ bị hố, là sợ vợ bị tổn thương, rồi thì nói chung là anh cũng nhát lắm. Nhát đúng không? Chị nhìn là chị cảm giác là như vậy. Và em thích nhát đúng không? Dạ em cũng thích ít nói. Rồi tụi em yêu nhau bao lâu thì cưới? 4 năm. Wow. 4 năm tìm hiểu. Cái cặp này cũng ngộ ghê ha. 1 tuần quen qua mạng, gặp nhau 1 tuần sau là chính thức yêu nhau. Yêu thử 1 tháng, tức là thời gian đầu đó nghe. Mà sau đó là thử xong qua hết mọi truông 4 năm mới cưới. Nhưng mà với cái cá tính của ông xã em đó thì anh nghĩ rằng là trong 4 năm chắc là ảnh nhường nhịn em dữ lắm, cho nên là chắc không có chuyện giận hờn rồi chia tay nhau đâu đúng Dạ không. Thực sự là 4 năm đó tụi em quen nhau là cãi lộn là cũng nhiều lắm. Tức là những cái vấn đề giận nhau nó liên quan đến cái gì? Vì ghen tuông hay là vì giận nhau thì chủ yếu là cũng vì em thương anh quá hay sao á. Em hả? Dạ. Nên cũng nhiều khi cũng hay ghen. Em ghen ảnh cái gì đúng không? Dạ hay ghen, nhiều khi cũng hay suy nghĩ tiêu cực. Nên nhiều khi khiến cho anh ấy cảm thấy khó chịu á. Nên có lần là lên đỉnh điểm luôn. Có bao nhiêu là quà kiếc là em tặng là anh ấy đóng thùng, đóng gói là anh mang anh trả em hết trơn luôn. Lý do tại sao vậy? Anh giận cái gì mà giận dữ vậy? Giận nhau trả quà luôn là sao? Nói chung á là trước đó lúc mà em đi học á thì em cũng có quen bạn gái, rồi vợ em biết rồi ghen tuông, nhưng mà thật ra cũng không có chuyện gì. Nhưng mà cái lần đó chắc có lẽ là vợ em bắt gặp em đi với bạn gái cũ, hay là nhắn tin với bạn gái cũ, hay liên lạc với bạn gái cũ đúng không? Dạ không có. Cái gì mà đỉnh điểm mà chứ trả quà trả đồ luôn là sao? Cái đó là do là cái cường độ mà ghen nó mạnh quá, suy diễn đúng không? Hiểu rồi. Rồi mỗi lần mà tụi em giận nhau vậy ai là người làm hòa? Mẹ chồng em hiện tại á. Dạ. Hai bác cháu hồi đó là có chuyện gì cái là bác lại gọi điện lên á, rồi bác khuyên nhủ này kia, thì từ đó là em bắt đầu là cũng thay đổi luôn, tức là em cũng bỏ bớt cái suy nghĩ, cái tính hay suy diễn của mình. Rồi tụi em cưới nhau được bao lâu rồi? Nhà cưới được 4 năm rồi. 4 năm, mấy em bé rồi? 1 ạ. 1 em. Vậy thì bây giờ ưu tiên cho Tùng nè. Nãy giờ thấy em ít nói quá. Bà xã em tật xấu của bà nhiều không? Dạ nếu mà nói về vợ em á, về tật xấu thì chỉ có cái là tật là mê phim. Mà vợ em coi phim lạ lắm. Coi lần đầu á không có lồng tiếng, không có phụ đề. Coi lần thứ hai phụ đề tiếng Anh, xong coi lần thứ 3 phụ đề tiếng Việt. Là có một bộ phim mà coi 3 lần vậy. Wow. Mê tới mức vậy luôn á hả? Mà đa số là coi phim là không có mở tiếng, sợ làm ồn, là sợ làm ồn trong nhà. Ủa vậy sao hiểu? Không mở tiếng luôn, chỉ đọc phụ đề thôi. Phụ đề. Còn gì xấu nữa không? Về nấu ăn thì không giỏi lắm. Nhưng mà nấu món gì nhưng mà rất là ham muốn nấu ăn. Có một lần thì em nói là em thử em làm bánh thử coi. Làm lần đầu không ra ăn gì hết, dở quá, cái xong lén lén đem ra cho chó nè.
Nhưng mà lần sau cái đi siêu thị nói mua về lần này em phải phục thù. Mà đúng là làm ăn lần này ăn chất lượng, ăn được. Có cho con chó ăn nữa không? Dạ không. Đi được rồi đúng không nào? Vậy là chỉ có một tật là tật coi phim nhiều thôi, ghiền phim quá thôi đúng không? Còn cái gì xấu nữa không? Rồi còn một chuyện thì nói chung còn không phải xấu, mà nói chung là giống như tính chung của phụ nữ á, là hay nói nhiều. Nói nhiều là em không thích cái đó lắm. Không thích nói nhiều. Tức là ví dụ mình nói cái gì thì mình chỉ nói một lần thôi cho người ta hiểu thôi đúng không? Đừng có nhây đúng không? Nhiều, dạ. Rồi giờ tới em, không có tật xấu gì không? Tại vì thực chất cái lúc mà yêu nhau á là tụi em hay gây lộn á. Em lúc đó quen là em cũng biết anh ấy là tính là nóng tính rồi, cũng cục cằn lắm. Thôi bây giờ chúng ta đi thẳng vào cái tật xấu. Nhưng mà vẫn nóng tính đúng không? Đúng rồi, nóng tính. Rồi đó giờ có đập đồ đập cửa gì không? Đập đồ thì ngày xưa lúc quen á thì có hay đập điện thoại, nhưng bây giờ thì không có đập nữa. Tại chắc do bây giờ mất tiền mua rồi, đập lỡ tốn thì mua không có được. Bây giờ có đập em dù cành hoa không? Thì không đập gì nữa đó. Đập bao nhiêu cái điện thoại rồi? Hồi quen nhau chắc phải đến hơn 10 cái. Trời đất ơi. Rồi gì nữa? Còn tính xấu của anh là anh mê chuyện lắm. Mà chuyện bà mê phim hiệp. Ông mê chuyện. Đó. Mê chuyện mà chuyện kiếm hiệp á. Suốt ngày cầm cái điện thoại anh đọc chuyện mà đọc mà mình nói gì anh không nghe luôn á. Nhiều khi gọi không thèm nghe luôn. Nhiều lần mình gọi mà anh không nghe, xong rồi em gọi lần 2, lần 3 thì bắt đầu quay ra lại nạt. Bảo là nói nhiều, nói hoài. Một người thì mê phim, một người thì mê chuyện. Ủa vậy hai đứa không đứa nào mê con hết trơn? Con thì là mê là chuyện đương nhiên rồi. Tụi em có bao giờ cãi nhau vì cái chuyện là tôi đang bận phải xem phim, tôi đang bận phải coi truyện mà không ai chăm con không? Không, chỉ có mỗi cái là anh cũng hay la con một xíu. Vậy bây giờ em mong muốn vợ em thay đổi điều gì Tài? Dạ nếu mà nói mong muốn thì em mong muốn vợ em ít coi phim hơn. Rồi, biết chắc cô bà này sẽ mong muốn ông này bớt coi truyện. Anh có nói hộ lòng em không? Dạ. Rồi còn mong muốn điều gì nữa không? Em cũng muốn anh là nói nhiều hơn xíu, quan tâm mọi người á, nhưng thì phải nói ra cho người ta biết. Nhiều khi anh ấy quan tâm người khác đấy, nhưng mà chả bao giờ nói, cứ giữ trong lòng không à, nên người khác cứ hiểu lầm, rồi trách móc này kia thì bắt đầu quay ra giận buồn. Em có thấy là do chồng em coi truyện nhiều quá cho nên là bị bay đi không? Không có đó, nói thật. Nên có những người bạn rất là mê coi truyện cho nên đầu óc lúc nào cũng bay đi. Đọc truyện là tốt, cái vấn đề không, ở đây là chuyện chuyện gì thì em phải nói rõ là chuyện kiếm hiệp để mọi người nhiều khi nghe không kịp cái tưởng là truyện. Em đọc thì em đọc thôi chứ em không có lậm. Em không có lậm. Giống như nhiều người đọc ngôn tình thì suốt ngày đòi lãng mạn, sức mướt này. Em thì không có vậy. Phân biệt rõ ràng chuyện thì trong chuyện, đời thật là đời thật. Rồi em còn muốn điều gì ở chồng em thay đổi nữa? Cũng bớt nóng tính đi, đừng có cục cằn quá. Nhưng mà chồng em có hay thể hiện tình cảm với em không? Cái lúc quen nhau thì thể hiện rõ, nhưng mà lúc lấy về thì ít thể hiện lắm. Với ba mẹ hai bên thì như thế nào? Thì anh cũng không có nói ở đâu, dùng hành động thôi. Tụi em là ở chung với bên nhà chồng? Dạ không, hiện tại là em ở chung với ba mẹ của em luôn. Em tức là hiện giờ là bây giờ đang ở chung với ba mẹ vợ, đúng không? Thì giờ chị cũng nghĩ là em thể hiện với vợ rồi tranh thủ thể hiện luôn với ba mẹ vợ, nó đừng có để trong lòng, biết là mình thương đó, đúng không? Còn giờ cái chuyện mà phim với truyện thì giờ cùng xem bộ phim, cùng đọc cũng chuyện đi, phải khỏe hơn không? Không thì coi chương trình Vợ Chồng Son. Không, chương trình này coi hoài. Rồi vì quá vui rồi đúng không? Mỗi người bớt chút xíu và thể hiện chút xíu sẽ được thôi, đúng không? Rồi chúc cho hai vợ chồng em lúc nào cũng vui vẻ và hạnh phúc viên mãn nhé. Em cũng cảm ơn anh chị. Và thông qua cái chương trình này á thì em cũng thay mặt cả chồng em luôn là em cũng gửi lời đến cảm ơn ba mẹ chồng của em. Suốt thời gian mà em về làm dâu á là ông bà rất là thương yêu em, coi em như con gái trong nhà đó. Em cảm ơn ba mẹ nhiều lắm để cho em được lấy một người chồng tốt nhỉ. Còn gì hôn bóng cái đi. Hai người yêu thương nhau cái đi. Hai người yêu thương nhau đi. Tranh thủ thể hiện liền chứ. Thể hiện đi. Đúng. Đó. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà đặc biệt như sau. Trước tiên đó chính là một bộ sản phẩm dưỡng trắng da toàn thân Phi Thanh Vân chiết xuất từ các dưỡng chất thiên nhiên trị giá 2 triệu đồng. Và một phần quà thứ hai trị giá 2.300.000 đồng, đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa viên nang Biflex giúp tăng cường hệ miễn dịch, giảm cholesterol, giúp tái tạo tế bào da,
làm sáng da và mịn màng. Và phần quà thứ 3 đó chính là một voucher làm đẹp trị giá 6.600.000 đồng sử dụng tại Lexan Spa. Món quà thứ 4 vô cùng đặc biệt đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo cặp vé xem kịch tại sân khấu Chị Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn đâu lưng lại, nghe kỹ câu hỏi nha. Chồng của bạn ghét môn thể thao nào nhất? Rồi, quay lại. Rồi, tôi biết rồi đó. Chồng bạn Tùng ghét nhất môn nào? Quay qua. Em đá banh. Sai. Không biết. Rồi. Trời ơi, ông ghét môn nào ông cũng không biết luôn. Em đâu có ghét món nào đâu. Bên này ghét môn nào? Em Đại chạy bộ, đá banh. Trời ơi, sao hai bà vợ này ngộ nghĩnh. Với kết quả của hai cô vợ đó chính là đá banh, một bộ môn thể thao vua. Xin mời hai cô vợ bước lên. Bước lên. Bước lên. Nhìn nhau vào quánh đồ xì chứ không làm gì hết trơn á. Rồi, chuẩn bị quánh nha. Đừng có nhau có lộn à. 1, 2, 3. Rồi, xong. Thua từ phát đầu tiên. Mời cặp vợ chồng của Đại chọn đi một trong 4 màu: đỏ, vàng, hồng, màu xanh. Chọn màu hồng ạ. Màu hương. Màu gì? Màu đỏ. Màu đỏ. Giống Bin quá vậy, chọn màu hường liền. Lấy màu của anh Bin rồi. Đó, màu này màu hương, màu yêu thích, màu rất đàn ông, thấy không? Rồi, tôi tự chọn. Màu gì? Bên đây màu đỏ nè, bên đây màu hồng, giờ chị màu vàng, em màu xanh. Màu xanh. Rồi, bước lên. Rồi, của ai nấy hưởng. Lên. Thuận và chị Vân sẽ là cặp đôi mở trước. Hai cặp vợ chồng khoan mở nha. Mời quý vị, chúng ta đếm từ 3 xuống 1. Chuẩn bị. 3. Rồi. Ôi, tôi may mắn nhận được miếng cước chùi nồi. Như vậy mời hai cặp vợ chồng chuẩn bị đặt tay lên. Đếm nào. Chúc mừng cặp vợ chồng của Tùng đã may mắn nhận được một phần quà, đó chính là một voucher trị giá 6.600.000 đồng sử dụng tại Lexan Spa. Chúc mừng cặp vợ chồng của Đại may mắn nhận được một bộ sản phẩm dưỡng trắng da toàn thân Phi Thanh Vân trị giá 2 triệu đồng. Và khán giả của tuần này chúng ta vẫn có một cơ hội nhận được phần quà trị giá 2.300.000 đồng. Đó chính là một bộ sản phẩm sữa ong chuối viên nang Bifresh. Và nhiệm vụ của chúng ta là phải trả lời được câu hỏi của chị Hồng Vân đưa ra. Và câu hỏi như sau: cặp vợ chồng thứ hai gặp nhau như thế nào? A. Trên mạng xã hội. B. Gia đình mai mối. Và C. Bạn bè giới thiệu. Tiếp theo là có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Nào, hãy nhanh tay gửi câu trả lời về cho chương trình Vợ Chồng Son. Biết chừng bạn sẽ là người nhận được phần quà. Đó chính là một bộ sản phẩm sữa ong chuối viên nang Bifresh trị giá 2.300.000 đồng. Kính thưa quý vị, đến đây thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son chúng tôi đã hết. Chúng ta sẽ gặp lại tuần sau. Chúng ta sẽ gặp lại tuần sau vào Chủ nhật lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.